Nguyễn Bắc Son không đưa 3 triệu đô la cho con gái và cũng không nhớ tiêu hết vào việc gì. Chiều ngày 18 tháng 12 thì bị cáo Nguyễn Bắc Son phủ nhận một trong những nội dung đã khai tại cơ quan điều tra về việc đưa 3 triệu đô la nhận hối lộ cho con gái. Tuy nhiên, ông Son không trả lời được số tiền này đang ở đâu và sử dụng vào việc gì. Khoảng 16 giờ chiều ngày 18 tháng 12 thì bị cáo Nguyễn Bắc Son được đưa vào phòng xét xử sau khi vắng mặt trong suốt phần thẩm vấn của các luật sư từ sáng, cho biết sức khỏe đã ổn định hơn và có thể trả lời các câu hỏi của hội đồng xét xử. Ông Son xin được trình bày trong 30 phút về việc Bộ Thông tin Truyền thông quyết định chỉ đạo dự án như thế nào và được hội đồng xét xử cho phép ngồi tại chỗ. Thì ông Son ngập ngừng một lúc thì xin hội đồng xét xử cho phép gặp gia đình và luật sư để sớm khắc phục hậu quả. Tội danh tôi đã nhận nên luật sư không cần bào chữa về tội danh nữa. Ông Son quay về phía luật sư và nói: tôi không phải là người cầm đầu. Trình bày khá rõ ràng và mạch lạc thì ông Nguyễn Bắc Son nói vụ án diễn ra trong năm 2015, xuất phát từ nhu cầu phát triển của chính Mobifone. Và trong thời buổi hội tụ thông tin viễn thông và truyền hình, tôi thấy rằng đây là lúc rất là đúng hướng. Tuy nhiên trong thời gian đó thì Mobifone đã có những văn bản trình lên bộ. Tôi sau đó đã trực tiếp bút phê vào các văn bản 337, 1412 và chuyển qua vụ quản lý doanh nghiệp. Cơ quan tham mưu đã có ý kiến nên tôi đã thấy đó là rất hợp lý, ông Sơn khai. Tôi tham gia chỉ đạo từ đầu và trong quá trình thì có 2 thứ trưởng tham gia. Ông Trương Minh Tuấn tham gia từ khi AVG đề nghị bán ra nước ngoài. Tôi giao cho ông Tuấn theo dõi và cũng có bút phê đây là dự án truyền hình, có nên bán ra nước ngoài hay không. Và sau đó thì trong quá trình triển khai tôi có nói với anh Tuấn, hỏi ý kiến của Bộ Công an. Anh Tuấn sau đó gửi 3 văn bản đến Bộ Công an. Anh Tuấn đã thông qua dự thảo một lần và cũng bút phê đồng nghị vào dự thảo lần 2, sau đó là 3 ngày. Tôi cũng có bút phê đánh giá toàn bộ dự án này để làm cơ sở trình chính phủ, ông Son trình bày. Và sau này trên cơ sở ý kiến của Bộ Thông tin và Truyền thông và các bộ kế hoạch đầu tư, tài chính, công an, văn phòng chính phủ đã có thông báo ý kiến Thủ tướng giao Bộ Thông tin và Truyền thông thực hiện dự án này theo quy định. Bút phê là giao vụ quản lý doanh nghiệp thực hiện theo tinh thần của Thủ tướng chứ không phải là tinh thần cá nhân tôi. Và từ đó trở đi thì vụ quản lý doanh nghiệp cũng không xây dựng văn bản nào với tinh thần như trên. Bút phê của tôi không có nghĩa là chỉ đạo dự án này phải thực hiện ngay trong năm 2015. Đề nghị của Mobifone trong đề án là thực hiện dự án trong năm 2015. Một số hiểu rằng phải thực hiện ngay dự án ở trong năm 2015 là không đúng tinh thần của tôi, ông Son phân trần. Và ông Son cũng băn khoăn về việc kết luận điều tra, cáo trạng, quy kết mình với vai trò là cầm đầu vụ án. Trong vụ án này thì không có ai là chủ mưu cầm đầu cả, ông Son nói. Tôi nghĩ rằng mình đã làm đúng. Tiếp tục trình bày thì ông Son cho biết do Thủ tướng có công văn chấp thuận chủ trương đầu tư nên bản thân nghĩ rằng làm đúng rồi mới đồng ý chuyển cho ông Tuấn ký quyết định. Và sau này khi cơ quan thanh tra vào cuộc, anh Trọng, tức bị cáo Phạm Đình Trọng, cựu vụ trưởng vụ quản lý doanh nghiệp, cũng đã soạn thảo văn bản gửi Bộ trưởng Tuấn ký vào văn bản báo cáo thanh tra. Ban bí thư rằng Bộ Thông tin và Truyền thông đã làm đúng. Và đến khi thanh tra công bố kết luận vào ngày 15 tháng 3 năm 2018 thì Bộ Thông tin và Truyền thông vẫn có văn bản khẳng định rằng mình làm đúng. Lúc đó là hiểu như thế. Và đến khi Ủy ban Kiểm tra Trung ương vào cuộc đưa ra các bằng chứng, cơ quan điều tra chỉ ra các sai phạm thì chúng tôi mới thấy mình làm sai. Và khi làm tường trình thì tôi cũng biết rõ dự án này phải áp dụng một số điều khoản nữa mà cơ quan điều tra đã chỉ rõ, ông Son nói. Và tôi chỉ thấy Mobifone là dự án này thì có thêm điều kiện mới để phát triển và cạnh tranh với Viettel, Vinaphone. Tôi có mong muốn tương lai Mobifone sẽ có các dự án truyền hình hiện đại, phủ sóng toàn quốc, ông Son phát biểu. Đây là lần đầu tiên Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo doanh nghiệp thực hiện dự án. Tôi và anh Tuấn đều từ ban đảng chuyển sang, không có kiến thức chuyên môn sâu về kinh doanh, tài chính, nên tin tưởng vào các cơ quan tham mưu và các bộ ngành. Các văn bản tôi đều có bút phê chứ không có đề xuất. Phần trình bày này của ông Son được thẩm vấn Trương Việt Toàn nhận định là rất dũng khí khi nhận trách nhiệm. Hội đồng xét xử sẽ cân nhắc đề nghị cơ quan điều tra cho bị cáo gặp vợ và con để động viên hoặc là có các biện pháp để khắc phục hậu quả. Không nhớ tiêu hết 3 triệu đô la vào việc gì. Viện kiểm sát quay lại phần xét hỏi ông Nguyễn Bắc Son. Có đúng bị cáo khai đưa tiền cho con và đầu tư thì là vào đâu? Có đúng, tôi khai như thế, ông Son nói rành rọt. Và tại cuộc đối chất với con gái Nguyễn Thị Thu Huyền, bị cáo tiếp tục thừa nhận việc đưa tiền cho con gái. Viện kiểm sát hỏi. Ông Son bối rối một lúc rồi nói,
Vì lý do sức khỏe của tôi nên tôi vẫn nói như thế. Thực sự thì như phiên tòa hôm qua. Ông Son nói đến đây thì đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân ngắt lời, yêu cầu ông xác nhận việc có khai như thế hay không. Tôi trả lời nội dung trên là không đúng. Lúc đó thì tôi chỉ nghĩ làm sao giữ được tính mạng. Ông Son phủ nhận việc đã đưa tiền cho con gái. Số tiền 3 triệu đô la thì sử dụng vào việc gì? Tôi không nhớ là rõ đã sử dụng vào việc gì và cũng không nhớ hết được. Và kết thúc phiên thẩm vấn chiều nay thì hội đồng xét xử tuyên bố vào ngày mai 19 tháng 12 thì tòa sẽ nghỉ. Thứ Sáu ngày 20 tháng 12 thì phiên tòa sẽ tiếp tục với phần tranh luận. Đề nghị tử hình ông Nguyễn Bắc Son với bị cáo buộc tội cầm đầu vụ án Mobifone mua 95% cổ phần của AVG. Ông Nguyễn Bắc Son bị Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị tử hình về tội nhận hối lộ. Sáng nay ngày 20 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội công bố bản luận tội 14 bị cáo trong vụ án Mobifone mua 95% cổ phần của AVG. Và theo đó thì ông Nguyễn Bắc Son bị đề nghị mức án 16 đến 18 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và tử hình về tội nhận hối lộ. Và hình phạt chung thì Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử tuyên với ông Son là tử hình. Ông Trương Minh Tuấn bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, 8 đến 9 năm tù về tội nhận hối lộ và tổng mức đề nghị là từ 14 đến 16 năm tù. Với tội danh đưa hối lộ thì ông Phạm Nhật Vũ bị đề nghị mức án từ 3 đến 4 năm tù. Và liên quan đến vụ án thì ông Lê Lam Trà bị đề nghị từ 7 đến 8 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và 16 đến 17 năm tù về tội nhận hối lộ và tổng hình phạt là từ 23 đến 25 năm tù. Ông Cao Duy Hải bị đề nghị mức án từ 4 đến 5 tù về tội vi phạm quy định về quản lý đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng và 10 đến 11 năm tù về tội nhận hối lộ và tổng mức án đề nghị là từ 14 đến 16 năm tù. Với các tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, Phạm Đình Trọng bị đề nghị mức án từ 5 đến 6 năm tù, Phạm Thị Phương Anh 2 năm 6 tháng 3 năm tù, Nguyễn Mạnh Hùng 2 năm 6 tháng 3 năm tù, Nguyễn Bảo Long 2 năm 6 tháng 3 năm tù, Nguyễn Đăng Nguyên 2 năm 6 tháng tù, Phan Thị Mai Hoa 3 năm 6 tháng tù, Hồ Tuấn 2 năm 6 tháng 3 năm tù, Võ Văn Mạnh từ 4 đến 5 năm tù, Hoàng Duy Quang từ 3 đến 4 năm tù. Ông Nguyễn Bắc Son chưa nộp lại 3 triệu đô la Mỹ. Cơ quan công tố nhận định bị cáo Nguyễn Bắc Son với chức vụ Bộ trưởng Thông tin và Truyền thông là có người có quyền hạn cao nhất ở cơ quan này. Bị cáo có vai trò quyết định trong việc triển khai dự án của Mobifone mua 95% cổ phần của AVG và xuất phát từ động cơ tư lợi cá nhân, bất chấp các quy định của pháp luật. Bị cáo đã định hướng, chỉ đạo quyết liệt cấp dưới tại Mobifone và các thành viên chủ chốt tại Mobifone thực hiện dự án dẫn đến sai phạm đặc biệt nghiêm trọng. Và sau khi hoàn tất thương vụ thì bị cáo đã nhận được số tiền 3 triệu đô la Mỹ từ Phạm Nhật Vũ. Và trong vụ án này thì bị cáo giữ vai trò là đứng đầu. Xuyên suốt trong quá trình thực hiện dự án, chỉ đạo của ông Nguyễn Bắc Son mang tính quyết liệt và buộc cấp dưới phải thực hiện. Do đó thì ông Son phải chịu trách nhiệm chính về hậu quả đã xảy ra. Bị cáo cũng là người được hưởng cao nhất so với các bị cáo khác từ thương vụ AVG với số tiền nhận hối lộ đặc biệt lớn. Và từ các căn cứ nêu trên thì Viện Kiểm sát quy kết ông Nguyễn Bắc Son phải chịu trách nhiệm cao nhất trong số 14 bị cáo ở vụ án này. Ông Nguyễn Bắc Son được tặng rất nhiều huân huy chương và có nhiều thành tích trong công tác. Và với những thành tích đó thì đáng lẽ bị cáo phải là tấm gương đạo đức về sự trung thực và tận tâm phục vụ cho đất nước và cho nhân dân. Nhưng vì hám lợi vật chất, bị cáo đã tha hóa bản thân và phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, gây tổn hại uy tín đến các cán bộ chân chính. Dù trong quá trình điều tra thì bị cáo đã khai nhận hành vi phạm tội, nhưng khi ra tòa thì bị cáo tự mình phủ nhận, rồi lại thừa nhận một phần. Điều đó cho thấy bị cáo chưa thực sự ăn năn hay là hối hận. Và số tiền chiếm đoạt 3 triệu đô la Mỹ chưa được ông Son nộp lại. Do đó, dù bị cáo có những tình tiết giảm nhẹ, nhưng chưa đủ để bị cáo được hưởng mức khoan hồng mà phải cần có hình phạt thật nghiêm khắc.